Hello cả nhà, em có con Siko White mặt xanh, viền xanh luôn nha, xanh lè luôn, rất là đẹp ha, kim cọc và có dạ quang nha cả nhà. Con kim dài này, kim trôi nha, rất là mượt luôn ha, chạy 6 kim nha cả nhà, hàng rất là đẹp nha, niềng xoay ha. Để em coi ơi, size đo chưa núm là 44 năm nha cả nhà. Hàng rất là đẹp luôn, dây thép đúc nha, dài rộng thoải mái luôn, lên tay sẽ rất là chắc tay luôn nha cả nhà, đẩy xoáy ha, hàng đẹp len ken, rất là đẹp luôn nha, kim trôi rất là mượt luôn, mặt kính không tì vết nha cả nhà, rất là đẹp ha. Em mời cả nhà nha.